Nếu có một món ăn nào gắn bó với ký ức của người Việt từ xưa cho đến nay, nhà nghèo cũng ăn, bữa cỗ ngày Tết cũng có, thậm chí những nhà có điều kiện cũng ăn, thì dưa muối, cà muối chắc chắn là nằm ở trong top đầu. Thế nhưng cứ mỗi dạo lên mạng xã hội rộ tin dưa muối, cà muối gây ung thư thì y như rằng thiên hạ lại nháo nhào. Ai đang ăn dở thì cũng buông đũa, mà ai đang chén rồi thì cũng cảm thấy ngần ngại. Thậm chí có người còn tuyên bố từ nay cạch đến già. Nhưng mà cuộc sống thì vốn rất có nhiều nghịch lý. Những món từng nuôi sống bao thế hệ lại dễ trở thành nạn nhân của những lời đồn vô căn cứ. Thông tin phổ biến nhất là như thế này. Người ta nói rằng trong dưa muối vẫn còn cay nồng thì vi sinh vật trong dưa muối có tác động làm cho hàm lượng nitrat cao bị chuyển hóa, và dưới tác động của môi trường dạ dày mà khi nó đi vào dạ dày kết hợp với axit amin trong thực phẩm khác như là thịt, cá, tôm ăn kèm với mắm tôm chẳng hạn thì dễ trở thành một cái thứ gây hại cho sức khỏe và gây ung thư. Chất này gọi là nitrosamin. Nitrosamin có khả năng gây ung thư, thường gặp là ung thư dạ dày. Do đó, nếu thường xuyên ăn dưa muối sẽ có nguy cơ cao mắc bệnh và có nguy cơ bị ung thư, đặc biệt với những người đang ốm hoặc bị các bệnh liên quan đến đường ruột và dạ dày. Đấy là người ta nói ở trên mạng như thế, còn thực hư thì như thế nào? Dưa muối, cà muối đang bị mắc oan như thế nào? Cái gì cũng phải xem lại cho kỹ. Để hiểu vì sao dưa muối lại vô tội trong chuyện này thì ta cần phải hiểu nó thực chất là gì. Chúng ta gọi là dưa muối vì nó có nhiều muối, có người lại gọi là dưa chua bởi vì ăn vào thấy nó chua. Gọi sao cũng được, nhưng điểm chung là tất cả đều là rau lên men latex. Từ bao đời nay thì người Việt đã dùng cái quá trình lên men để bảo quản thực phẩm. Tôm chua, mắm ruốc, mắm cá, củ kiệu, cà pháo, dưa muối, tất cả đều là những món dựa vào vi khuẩn lành tính để mà làm cho thực phẩm ăn được theo một cách khác để được lâu mà vẫn an toàn. Lên men latex nghĩa là gì? Là vi khuẩn latex. Vi khuẩn latex là một loại vi khuẩn có lợi, biến đường ở trong rau thành axit latex. Axit này tạo ra vị chua và quan trọng hơn, nó hạ pH, khiến cho những vi khuẩn gây bệnh không sống nổi. Đây chính là lá chắn tự nhiên mà ông bà ta sử dụng trước khi có tủ lạnh hàng trăm năm để bảo quản thực phẩm được lâu hơn. Nói một cách dễ hiểu thì dưa muối bản chất là rau được bảo vệ bởi vi khuẩn tốt. Ở Nhật cũng có những món ăn muối kiểu tương tự. Ở Hàn Quốc thì có kim chi rất là nổi tiếng. Ở Trung Quốc tất nhiên cũng có những món ăn kiểu như vậy. Châu Âu hay là Mỹ người ta cũng ăn những món muối kiểu như vậy. Riêng Việt Nam thì dưa muối, cà muối có thể nói là sư tổ của sự tinh tế, một cách bảo quản nguyên thủy nhưng cực kỳ khoa học. Trong một cái hũ dưa như vậy thì hàng triệu vi khuẩn latex đang làm việc không ngừng nghỉ để biến một đống rau sống thành một thứ thực phẩm vừa thơm, vừa giòn, vừa an toàn. Khoa học chính là ở chỗ đó. Lúc mới muối thì vi khuẩn latex còn yếu, axit latex chưa nhiều, pH chưa hạ xuống đáng kể. Đây là lúc vi khuẩn xấu có cơ hội để mà gây hại. Nhưng đó chỉ là giai đoạn thoáng qua, tức là giai đoạn đầu mà thôi, giai đoạn mới muối mà thôi. Nhưng chỉ cần vài ngày, khi vi khuẩn latex mạnh lên, axit latex tăng lên, pH giảm xuống khoảng 3,5 đến 4 thì toàn bộ những vi khuẩn xấu sẽ bị quét sạch và không tạo ra được cái chất nitrosamin gây ung thư kia đâu. Nói tóm lại cứ để lâu thì ăn được và không gây ung thư, không bị làm sao cả. Hiểu đơn giản như thế này. Nếu mà dưa muối sổi, tức là dưa mới muối thì cũng không nên ăn. Nhưng đã muối đủ lâu, đã vàng, đã chín, đã thơm thì an toàn tuyệt đối. Cơ thể con người chúng ta cũng vậy. Khi mà ta ăn dưa muối vào thì môi trường axit ở trong dạ dày tiếp tục xử lý các thứ chứ không đáng lo ngại nữa. Như vậy là cái thông tin mà ăn dưa muối, cà muối mà gây ung thư ấy, là một cái thông tin hoàn toàn là không chính xác. Mà nó chỉ đáng lo khi chúng ta ăn ở dạng muối sổi mà thôi. Không hiểu là ở Việt Nam thì đã có ai thực sự làm một công trình nghiên cứu khoa học về đề tài này chưa? Nhưng ở Hàn Quốc thì họ đã từng làm một số nghiên cứu và một số khảo sát như thế này. Kim chi ở Hàn Quốc. Kim chi ở Hàn Quốc thì cũng tương tự như dưa muối của Việt Nam. Món này được xem là quốc hồn quốc túy ở Hàn Quốc. Và món này cũng từng bị dính vào nghi án gây ung thư. Thế là ở Hàn Quốc họ đã thực hiện một khảo sát. Khảo sát ở 2 bệnh viện Hàn Quốc cách đây hơn chục năm cho thấy những người ăn nhiều kim chi có tỷ lệ ung thư dạ dày nhỉnh hơn những người ăn không nhiều. Nhưng vấn đề là cái khảo sát này chỉ là khảo sát dạng phỏng vấn chứ không phải là nghiên cứu can thiệp. Phỏng vấn nghĩa là hỏi bệnh nhân, anh ăn kim chi có nhiều không? Và bệnh nhân ung thư đó sẽ trả lời từ trí nhớ của mình, vốn không hề chính xác tuyệt đối. Ví dụ như là tôi cũng hay ăn kim chi. Chưa kể còn hàng loạt yếu tố khác không được kiểm soát, không được khảo sát với những bệnh nhân ung thư. Ví dụ như người ta cũng không hỏi là người đó có hút thuốc nhiều hay không, người đó có uống rượu hay không, người đó có nhiễm bệnh gì trước hay không, hay là kim chi họ ăn muối kiểu gì, kim chi ăn dạng muối sổi hay là muối chín. Vậy nên cái kết quả chỉ mang tính gợi ý, không đủ mạnh để khẳng định kim chi gây ung thư. Đó là Hàn Quốc người ta làm khảo sát như vậy rồi. Thế nên ngay ở Hàn Quốc, nơi mà kim chi người ta vẫn ăn hàng ngày thì cũng không có khuyến cáo nào là hãy ngưng ăn kim chi.
Chuyện này thì cũng giống như bảo ăn cơm có thể gây ung thư. Chỉ vì ta hỏi ở vài trăm người bị ung thư xem họ có ăn cơm hay không. Người nào mà chả ăn cơm. Thế nên khi nhìn vào vấn đề thì chúng ta cần thực sự phải tỉnh táo. Thế nhưng vẫn có những khuyến cáo ở đây. Tốt nhất là không ăn dưa muối sổi, nghĩa là rau còn xanh, mùi còn hăng và nước còn trong. Đó là lúc vi khuẩn lactic chưa mạnh, vi khuẩn xấu vẫn còn sống. Ăn vào thì dễ gây đầy bụng, khó tiêu, thậm chí có những người còn bị ngộ độc nhẹ. Nguy hiểm thứ hai đó là dưa khú, tức là dưa bị mặn quá hoặc bị hở quá nhiều oxy khiến vi khuẩn lactic không sống nổi. Lúc đó thay vì lên men lactic, hũ dưa sẽ chuyển sang một hướng tệ hơn, đó là những con vi khuẩn gây bệnh nó phát triển ở trong đó. Ăn vào có khi đau bụng, tiêu chảy, thậm chí là nhiễm khuẩn. Và nguy hiểm thứ ba đó là dưa mốc. Dưa mốc nghĩa là quá trình chua quá hoặc là để lâu quá, đến mức cả vi khuẩn tốt lẫn xấu đều chết, nhường chỗ cho nấm mốc lên làm chủ. Nấm mốc thì khỏi nói rồi, tốt nhất là nên vứt đi luôn và ngay. Nói ngắn gọn, khi mà chúng ta ăn dưa thì phải lưu ý. Dưa sổi thì không nên ăn, dưa khú thì cũng không nên ăn, dưa mốc thì càng không nên ăn. Chỉ có dưa muối chín, vàng, giòn, thơm nhẹ thì ăn nó an toàn. Bởi vì món này đã được ông bà ta sử dụng từ ngàn đời rồi. Ông bà ta cũng chẳng học hóa học, chẳng học sinh học nhưng hiểu rất rõ. Chỉ ăn dưa muối đã vàng, đã giòn và có mùi thơm. Dưa sổi, dưa khú thì thường bỏ. Đó chính là tri thức dân gian nhưng mà lại cực kỳ chính xác. Ở chiều ngược lại thì liệu dưa muối hay là những cái món ăn muối tương tự có lợi gì hay không? Tổ chức Y tế Thế giới, gọi tắt là WHO, Tổ chức Lương thực và Nông nghiệp Liên Hợp Quốc, gọi tắt là FAO, và hàng loạt nghiên cứu lớn trên thế giới đều đánh giá cực kỳ cao những loại thực phẩm lên men tự nhiên. Lý do rất đơn giản, khi lên men lactic hoàn chỉnh như cách muối dưa đúng chuẩn của ông bà ta, vi khuẩn lactic sẽ tạo ra axit lactic, một loại vệ sĩ tự nhiên giúp bảo vệ đường ruột. Chính axit này hạ pH khiến vi khuẩn gây bệnh không sống nổi, đồng thời thúc đẩy nhóm lợi khuẩn phát triển. Kết quả là dưa muối chín không chỉ dễ tiêu hơn so với rau sống mà còn như một liều thuốc dân dã giúp đường ruột khỏe mạnh hơn. Nghiên cứu cũng cho thấy những món lên men lactic như dưa muối, cà muối, kim chi, sữa chua đều có khả năng tăng lợi khuẩn cho đường ruột, giúp hệ tiêu hóa hoạt động trơn tru hơn. Khi vi khuẩn tốt đông đảo, chúng sẽ ức chế vi khuẩn gây bệnh, giảm quá trình tạo độc tố trong ruột và ngăn chặn tốt nhiều rối loạn tiêu hóa. Thậm chí, một số nghiên cứu còn cho rằng tăng lợi khuẩn nhờ thực phẩm lên men tự nhiên có thể giúp giảm nguy cơ ung thư ruột già vì hệ vi sinh khỏe mạnh. Vậy là nó cũng có khá nhiều là lợi ích. Như vậy là thay vì kiêng dưa muối vì sợ nó gây ung thư như những tin đồn vô căn cứ, chúng ta nên cảm ơn nó. Vì nếu ăn đúng, ăn đủ, ăn không quá liều, ăn không quá nhiều thì nó lại là một món ăn tốt. Một món ăn tưởng như đơn giản lại đóng vai trò vô cùng quan trọng trong việc giữ cho đường ruột khỏe mạnh, điều mà giới khoa học ngày nay xem là trung tâm sức khỏe của cả cơ thể. Tất nhiên, vẫn có những ngoại lệ. Ví dụ những người cao huyết áp hoặc những người cần ăn nhạt thì nên hạn chế dưa muối, bởi vì hạn chế ở đây không phải là hạn chế cái chua của nó mà là hạn chế muối ở trong dưa, chứ không phải là sợ ung thư hay là sợ cái gì cả. Sợ là sợ muối bởi vì ăn mặn thì không tốt. Tổng kết lại, dưa muối không phải là món ăn bình thường, nó là ký ức, là văn hóa, là tri thức dân gian của tổ tiên ta. Người xưa đã dùng muối, dùng những cái chum, cái hũ, dùng những cái rổ, dùng những cái ép bằng cối để tạo ra một cách muối rất là thú vị trong điều kiện không có tủ lạnh và không có điện. Một món ăn đã tồn tại cả ngàn năm, vượt qua bao thế hệ, chiến tranh, nghèo, đói, vân vân và vân vân. Không thể chỉ một vài tin đồn trên mạng mà bị ruồng bỏ. Dưa muối chỉ nguy hiểm khi ta làm sai và ăn sai. Còn nếu muối đúng, để chín đúng, bảo quản đúng, ăn với lượng vừa đủ thì nó là một món ăn rất là an toàn, thậm chí ở một khía cạnh nào đó là còn tốt cho sức khỏe. Vậy nên thay vì hoang mang trước tin đồn, chúng ta cần hiểu cho đúng. Dưa muối chín thì an toàn, dưa muối sổi thì không nên ăn, dưa khú, dưa mốc thì cần phải bỏ ngay. Người cao huyết áp cũng hạn chế bởi vì ăn nó thì có nhiều muối trong này nên là mặn, còn lại thì cứ ăn thoải mái. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.